Khóc cái gì? Nhà này có trả nợ được cho tao không mà khóc? Có chuyện gì sao lại dừng lại vậy? Có cái gì nhắn đường anh ạ? Mày xuống xem nào. Vâng. Vứt bỏ cái cây này đi. Cố định làm gì? Nó chạy mất rồi! Đứng lại! Đứng lại! Đứng lại! Đứng lại! Đứng lại! Ok, đứng lại! Đứng lại! Tao nói nó nhảy đây! Anh là con này, nước xiết thế này mà nó cũng dám nhảy. Kiểu gì tao cũng bắt lại được. Ôi khả năng về đâu. Nếu nó còn sống thì anh em bắt được lại. Thôi đi về đi. Có cái gì dưới suối kia? Hình như là người. Mình phải xuống xem nào.
Đó là một cô gái. Không biết lý do gì mà cô ấy nằm ở đây. Không biết còn sống hay đã chết. Hay là mình quay lại xem như thế nào. Cô ấy vẫn còn sống. Sao cô ấy nằm đây? Bây giờ mình phải làm nào? Cô gì ơi? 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 Bây giờ phải làm nào nhỉ? Hay thôi mình cứ bới về trang trại của mình. Cô gì ơi? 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 Cô tỉnh ở này. Tôi đang ở đâu vậy? Cô ngồi dậy nhé. Đây là đâu? Anh là ai vậy? Tại sao tôi lại ở đây? Đây là trang trại của tôi. Vừa nãy tôi làm việc ở kia, tôi nhìn thấy cô dưới suối nên tôi xuống nước cứu cô. Cô có chuyện gì vậy? Tại sao cô lại nằm ở dưới suối? Quần áo cô ướt hết rồi. Để tôi lấy quần áo của tôi cho cô mặc cho nó lạnh nhé. Đây, cô mặc tạm bộ quần áo của tôi nhé, cho đỡ lạnh. Tôi cảm ơn. Không biết cô gái này gặp phải chuyện gì. Lát nữa mình phải hỏi cô ấy cũng được. Thay quần áo xong rồi à? Ra đây ngồi nghỉ ngơi thôi. Quần áo của tôi lấy cho cô mặc có thoải mái không? Cô tên là gì? Tôi tên là Tiểu Lạc ạ. Nhà cô ở đâu? Tôi không muốn nhắc đến ngôi nhà đấy nữa. Cô có chuyện gì vậy? Tôi thấy cô mặc quần áo cô dâu. Chuyện là tôi Khóc cái gì? Nhưng mày có trả nợ được cho tao không mà khóc? Nó chạy mất rồi.
Có kia đứng lại. Đứng lại. Tao đố mày dám nhảy đây. Ấy là con này. Nước xiết thế này mà nó cũng dám nhảy. Tôi bị gia đình ép hôn với một người tôi không biết. Vậy là tôi cũng hiểu lý do tại sao cô lại làm người kia rồi. Cô ngồi đây nghỉ ngơi nhé. Để tôi đi nấu cho cô bát cháo ăn cho khỏe. Tôi nấu cháo cho cô xong rồi, ăn đi cho nào. Vâng, tôi cảm ơn anh. Tôi nấu như vậy có vừa miệng không? Có ạ. Cô cứ ngồi đây ăn tự nhiên nhé. Để tôi còn đi làm chút việc của tôi. Vâng, anh cứ đi đi ạ. Thank you.
Cứ ở nhà ăn bình tĩnh nhé. Tôi đi thu hoạch. Cô ở nhà trong nhà giúp tôi. Em cứ đi đi ạ.
Đấy, quả đấy đẹp đấy. Được rồi, thấy đâu này. Không cất à? Đây, để cháu đi mượn cân. Một cân được không ạ? Bác cháu. Hai kilo. Bác cho bác cân. Bác cân à? Bác cân. Bác nhặt. Bác này cứ nhặt cho bác đi, bác mua thoảng lắm. Cái này ông mua là bác thích nhất. Bác mua thoảng là 3 cân cho bác. Đây. Đấy, cháu cứ tiền à? Ok. Vâng, vâng. Đấy Bác nhá. ok. Đấy, bác mua về cho cháu làm quà cháu đây. Thế thì ơi. Cái này là nhà em trồng ấy. Ngon mà. Hai cân kìa. Cái này mang nhiều nhiều đi chứ. Bác quay. Dạ vâng. Ôi dồi em ơi, quên cái hết rồi em. Em bán hết rồi chị ạ. Cái này có vẻ ngon đấy. Vâng. Cái đồ đấy nhở, cái đồ cái gì ngon đấy nhở. 2 triệu tiền một cân đấy. Ôi chị lấy hết cái này em 10.000 đâu. Cảm ơn nhá. Xin nhá. Sao có này còn một chị nhá. Ok ok. Nó đang khỏe rồi. Đấy, đi nhờ tí. không đi thì đi nhiều. Có gì vậy cháu ơi? Cháu muốn mua vài bộ quần áo cho nữ bạn. Nữ tầm bao nhiêu tuổi cháu? Cô ấy chắc tầm khoảng 25 26 tuổi. Cao không cháu? Người cũng khá cao, tầm 1m6 ạ. Thế đây bên này cháu chọn đi. Dạ vâng ạ. Đây cháu này. Vâng. Bác tư vấn hộ cháu với ạ. Đây quần nữ cái loại này kìa. Cái này cháu thấy không hợp với cô ấy lắm bạn. Đây thì cháu lấy loại này. Này đẹp này. Xem. Đấy cái này mặc thì nó mềm mại. Chắc là cái này hợp với cô ấy. Bác ơi cháu lấy 2 cái chiếc này ạ. Thì cháu lấy chiếc còn này. áo ở đâu rồi? Đây áo trong này. Cháu vào đây cháu chọn áo. Áo treo trong này. Đây áo đây cháu này. Dạ vâng. Đây là lấy mẫu áo, nhiều mẫu đẹp lắm. Cái để ở đây tí bác gói cho cháu ấy nhé. Đây những cái áo này được không?
áo nữ đây. Có bộ nào nó mềm mại, nó mỏng hơn? Đây thì cháu lấy cái này mặc mấy cái quần kia nó hợp này. À vâng, cho xem. Đấy cái mẫu đấy đẹp. Mặc cùng quần thì nó hợp theo bộ. Vâng. Đây có mẫu này này cháu này. Này Vâng, cũng được. để cho xem. Thưa bạn, chắc cô ấy hợp với những cái mẫu này hơn. Đấy, cái này thôi. Các bạn cái đấy nhá. Vâng. Bác gọi cho cháu ấy ạ. Đây thì cháu lấy ba Đây, cuộn này. vâng. Đây, đây bác gói. Đây bác gói cho. Của cháu chỗ này là hết là 350. Dạ vâng ạ. Đây bác gói cho cháu xong. Của cháu hết 350. Dạ vâng, đây cháu gửi bác. Thì bác xin. Cảm ơn nha. Vâng ạ. Xin phép cho bác cháu đi đấy ạ. Thì cháu đi nhá. Hôm nào lại mua gì để về mua cho bác. Dạ vâng ạ. Cô chưa khỏe, không cần phải làm những việc như thế này đâu. Tôi thấy trong người cũng khỏe rồi nên cũng muốn giúp anh làm một số việc. Lần sau cô không phải tưới nước bằng tay như này đâu. Tôi đã lắp đặt hệ thống nước tự động ở khu vườn của tôi rồi. Vâng. Thôi cô ra bàn nghỉ ngơi. Để tôi ra mở hệ thống tưới nước tự động cho cô xem. Đấy cô xem đi. Đây là hệ thống tưới nước tôi tự làm đấy. Hôm nay tôi đi chợ tôi có mua cho cô mấy bộ quần áo. Cô xem có vừa không? Tôi cảm ơn anh ạ. Đây tôi mua cho cô cả đôi giày nữa. Đấy nhà tắm ở bên kia. Cô đi sang lấy tắm rồi thay quần áo có thoải mái. Vâng ạ. Đi đi.
Cô tắm xong rồi à? Vâng ạ. Anh đang nấu cơm à? Ừ, tôi đang nấu cơm. Anh còn cần tôi giúp gì không ạ? À có đấy. Cô giúp tôi đi hái một ít đỗ và cắt cho tôi ít hành nhé. Không phải vừa đấy cô. Vâng ạ. Hái xong rồi à? Vâng ạ. Để tôi xé hành giúp anh luôn nhé. Ừ, cô hái đi. Thì tôi bảo tôi bật bút điện. Tôi xé xong hành rồi. Tôi cảm ơn.
Phải để tôi nhặt nốt đỗ nhé. Tôi nhặt trước tôi vậy. Cô lấy giúp tôi chai nước mắm không? Tôi cảm ơn. Anh ơi, tôi làm xong đỗ rồi ạ. Tôi cảm ơn nhé. Thôi để tôi làm nốt cho cô, dọn hộ tôi bát đũa với cả cơm ra hộ tôi nhé. Xong rồi đấy, cô ngồi xuống đi để ăn cơm. Tôi đi lấy đĩa hoa quả đấy. Để tôi cho con Milu ăn một chút. Nó là bạn của tôi đấy. Từ khi tôi đến đây là nó luôn đồng hành cùng tôi. Không có cái gì ăn là tôi phải cho nó ăn trước. Đây Milu. Tôi với cô cùng ăn cơm nào. Vâng ạ. Đây. Mời anh ăn cơm. Cô ăn đi. Cô cứ bình tĩnh ăn nha, không phải ngại đâu. Tôi nấu có vừa không cô? Được có ạ. Cô ăn được đi. Tôi ăn đủ rồi ạ. Ừ. Vậy cô ăn hoa quả đi. Đây là quýt hôm nay tôi đi thu hoạch được. Cô ăn xem là cũng có ngon không? Vâng. Cô ăn đi.
Tôi cảm ơn anh đã cứu tôi. Tôi vẫn chưa biết tên anh là gì. Tôi tên là Quân. À, tôi thấy trong người cũng khỏe rồi, chắc ngày mai tôi sẽ rời đi ạ. Hiện tại thì cô chưa có chỗ để đi ấy, thì cô nên ở lại đây. Bởi vì bây giờ cô mà ra ngoài, kẻ xấu vẫn đang tìm cô ở bên ngoài ấy. Tôi cảm ơn anh đã cứu tôi. Nhưng tôi sợ ở lại đây sẽ gây rắc rối cho anh. Cô hãy cứ ở lại đây. Ở đây rất an toàn. Đợi một thời gian nữa, mọi chuyện nó lắng xuống, thì cô có thể rời đi được. Vâng, tôi cảm ơn anh. Anh tốt với tôi quá. Đã cứu tôi lại còn cho tôi ở lại. Vậy anh cho tôi ở lại đây. Rồi anh có việc gì làm thì cho tôi theo anh phụ giúp với. Được. Vậy nếu như cô không muốn về lại ngôi nhà của cô nữa, thì cô cứ ở lại đây. Rồi tôi đi làm việc thì cô cứ đi theo để biết cách làm việc. Việc đấy cũng sẽ giúp cô kiếm được một chút thu nhập để trang trải cuộc sống. Vâng ạ. Thôi cũng muộn rồi. Cô đi nghỉ ngơi đi. Thôi anh cứ để tôi dọn dẹp giúp anh ạ. Vậy cô phụ giúp tôi nhé. Đây, cô cứ ngủ trên giường nhé. Vậy anh ngủ ở đâu ạ? Không sao đâu, tôi còn một chiếc võng nữa cơ. Nên là cô cứ ngủ trên giường đi. Để tôi sẽ đi lấy chiếc võng và tôi căng tôi ngủ sau. Vâng ạ. Anh ấy đúng là một người tốt.
làm gì vậy ạ? Cô dậy rồi à? Vâng, Tôi đang nấu ăn sáng. Cô đi rửa mặt đi rồi còn vào ăn sáng đi. vâng ạ. Cô rửa mặt xong rồi à? Vâng ạ. Đây, con ăn sáng đây nhá. Cô ăn đi. Tôi mời anh ăn sáng ạ. Tôi mời cô ăn sáng nhé. Tôi nấu có vừa không? Dạ có ạ. À cô Tiểu Lạc này. Sáng nay ăn sáng xong ấy, tôi sẽ đi thu hoạch na. Cô có Vâng. muốn đi cùng tôi không? Vậy anh cho tôi đi cùng và để hướng dẫn tôi lần sau tôi có thể tự đi thu hoạch được. Ok. Thế cô cứ ăn đi, xong rồi tôi dẫn cô đi. Cô ăn xong rồi à? Vâng ạ. Vậy bây giờ cô vào thay đồ đi, để mình còn đi thu hoạch. Cô thay bộ màu đen nhé, Vâng, không lên trên đấy nhựa cây dính vào đấy. vâng ạ. Cô đi đi. Cô xong rồi à? Vâng ạ. Rồi, tôi với cô cùng đi thu hoạch nào. Vâng ạ. Đây là vườn na hôm nay chúng ta sẽ thu hoạch ấy. Vâng ạ. Quả na ở đây được bọc rất kỹ càng để tránh sâu bọ. Đi, chúng ta đi bắt đầu đi hái nào.
Đường hơi dốc, cô đi cẩn thận nhé. Đây, chúng ta sẽ thu hoạch ở đây. Tôi và cô cùng nhau hái na rồi mang ra chợ bán. Đây, cho cô cái kẹp. Vâng. Đi, cô đi con. Alo anh à? Bọn mày tìm đến đâu rồi? Đã thấy tung tích của nó chưa? Em đi dọc theo bờ suối mà không thấy nó, khả năng có được người cứu rồi anh ạ. Nếu tìm dọc bờ suối không thấy thì bọn mày về đây. Đi lên thẳng nhà nó. Luôn nha. Vâng. Con này mày không thoát khỏi tay tao đâu. Na ở đây quả khá to này. Trong này quả to này. Có được tôi cầm luôn. Đi. Con này quả khá to này cô này. Vâng ạ.
chúng ta cùng sang kia hái tiếp, cũng sắp đầy đủ rồi. Thế được đấy. Các cô đi cẩn thận. Đây, ta hái thêm một chút ở đây. Ta về. Tôi cũng đầy rồi đấy, con trở lại. Bây giờ chúng ta cùng đi bán thôi. Tôi bỏ túi đây. Đấy, hôm nay tôi sẽ đưa cô đi ra chợ bán thử xem. Rất hoành tráng. Muna hả cô? Muna đi. Mua lần nào bao nhiêu đây? Có muốn gần này cả. Vâng. Vườn đợt này nó đang trái mùa nó đang có ít. Không chị ạ. Xanh đây. Xanh. Xanh đấy ạ? Xanh. Ngày mai là ăn được. Mai đấy. Quá, cân là 2, 4, 6 vậy. 10.000. 2, 4, 6. Đây khoảng đây. Con như thì bao? Tao mua về thấp hơn mà. Rửa tương. Hai làm này ra. Ở đây chính con quả này là ngon này.
Còn này là Nam này là Thái, là 2 4 6 8 9. Đây chỗ này. Đây túi đẹp. Tao quả này là 5 quả rồi. Tao bao nhiêu quả? 10.000 5 quả đấy. Đây. Anh có mày đấy. Này xong rồi. 5 quả cũng được. 11 quả. Vâng. Thế của em đâu? Chín gì đó? Chắc chắn là chị. Cũng là na đấy nhưng mà nó hơi non tí ạ. Bao nhiêu ăn? 11 quả. Nó Thái nhỉ? 20.000. 20.000. Thế thì 10.000 một 5 quả, 10.000 mấy quả. Nó làm biết mà. Thế mày nhận lốt cho tao đi, tao trả lốt. Cho bà lốt từ 20.000 đéo thì vào vào đây. Không, cho vào. Từ nào chị lấy Khác nữa này. 20.000 trả cho nó đéo. Dạ. Hết rồi nha. Hết rồi, cô ra đi. Ngon không? Đã được miếng nào? Thử thế nào? 20.000. Mày đông khách quá, bán nhanh hết cô ạ. Vâng ạ. Thôi bây giờ mình thu dọn để mình đi ra kia mua chút đồ đi. Mấy tháng rồi đúng Đi vào đây cô ơi. Bà bây giờ bà phải ra mà phải cho mà họ bán. Đi, vào đây tôi sẽ mua cho cô một cái gùi để mấy bữa cô đi thu hoạch cho tiện. Vâng ạ. Đây, có một cái đấy. Đây có đúng một cái này, cô lấy cái này nhá. Vâng ạ. Đấy. Chắc là cũng vừa với tôi nhỉ. Cô thử đi xem nào. Giá vừa vặn với cô đấy. Vâng ạ. Tôi ra tôi còn tiền. Chị ơi, cho em gửi tiền cái gùi với. 70. Vâng. Đấy lần này em lấy được. Em gửi chị. Em cảm ơn nhá. Chuối đi. Cô đặt gùi tôi cất cho. Vâng. Cô lấy giúp tôi cái đĩa. Cô xếp hộ tôi mấy quả nan ra nhé. Vâng ạ. Rồi cô bê ra bàn uống nước để tôi đi lấy nước. Cô ngồi nghỉ thôi. Cô uống nước đi. Vâng ạ. Cảm ơn. Hôm nay cô đi thu hoạch nào thấy mệt không? Tôi không ạ. Tôi cũng quen làm những việc này rồi ạ. Ừ. Vậy thì lần sau cô cũng có thể tự đi thu hoạch để mang ra chợ bán kiếm thêm chút thu nhập. Vâng. Tôi cảm ơn anh ạ. Cô ngồi uống nước để tôi vào tôi bật bóng đèn lên cho sáng. Vâng.
Thôi cũng muộn rồi. Cô đi tắm giặt và nghỉ ngơi đi. Vâng ạ. Tôi ngồi nghỉ một lát nữa. Vâng. Cô ấy nhìn cũng hiền lành, cũng rất là biết việc. Nhưng hoàn cảnh cô ấy đáng thương. Rồi, mình đi chuẩn bị bữa tối. Lụ, ra đây. Cô Tiểu Lạc ra ngồi uống trà này. Vâng ạ. Đây, cô uống đi. Cảm ơn ạ. Cô Tiểu Lạc định đi đâu à? Hôm nay tôi muốn đi thu hoạch một mình ạ. Thế cô Tiểu Lạc hôm nay định đi thu hoạch cái gì? Hôm trước đi cùng anh tôi có để ý thấy một vườn cam nên hôm nay tôi muốn đi thu hoạch cam rồi đem ra chợ bán ạ. Ừ, cũng được. Mùa này cam cũng rất đẹp đấy. Nên là cô đi thu hoạch cam mang ra chợ bán chắc là bán được nhiều đấy. Vâng ạ. Cô Tiểu Lạc này, thế cô đi một mình liệu có được không? Dạ được ạ. Tôi cũng muốn đi một mình cho quen. Ừ, Không sao đâu ạ. Tôi cũng muốn đi một mình cho quen. Anh không phải lo cho tôi đâu. ừ. Vậy thôi cô uống nước xong thì đi cho sớm đi, không còn về sớm nữa. Vâng ạ. Thôi tôi xin phép anh bây giờ tôi đi thu hoạch ạ. Ừ, thế cô đi đi, cô đi cẩn thận. Vâng. Nhớ về sớm nhá. Vâng ạ.
Không biết là Tiểu Lạc bây giờ nó như thế nào rồi. Từ hôm cậu Thái đưa đi đến bây giờ còn chưa thấy về thăm mình. Không biết nó ở thế nào à. Còn mình nợ tiền thì không có tiền trả nợ, lại nợ tiền cậu Thái, xong thì bây giờ lại gắn nợ con gái nuôi cho cậu Thái thì không thấy khổ thân con bé. Nó đi không yên tâm tí nào. Mấy ngày nay không ăn không ngủ được. Thôi bà đừng nói nữa, vài hôm tôi vào dân kiếm tiền để trả cho cậu Thái. Tôi thấy khổ cho con bé, Lạc mất cha mẹ từ nhỏ rồi, thấy khổ thân nó quá đi. Ở với mình nó rõ là hiền lành nhưng mà nó lại phải cánh chịu, khổ thân nó quá đi. Tôi thấy sốt ruột quá, nếu vài hôm nữa nó không về thì ông ở nhà để tôi đi tìm nó.
Tí nữa mà nhà nó không trả được tiền, bọn mày lấy hết đồ sao? Đây rồi, nhà nó đây rồi. Bà già kia, con gái bà tôi lấy về nó trốn mất tích rồi. Bây giờ số tiền nợ của bà ấy tôi vẫn phải tính. Bây giờ như này, một là bà đi tìm nó về cho tôi, hai là bà phải lo giả số tiền đấy cho tôi, còn ba ấy là tôi lấy cái nhà của bà. Bây giờ tôi biết tìm nó ở đâu thì các anh thưa để mấy hôm nữa tôi đi tìm nó về đã. Tôi xin các anh nhá. Nó nhảy cầu rồi. Bây giờ bà muốn tìm cái gì thì tìm, không là tôi lấy căn nhà của bà đấy. Tôi xin các anh, bây giờ tôi có mỗi căn nhà này thôi. Thì con trai tôi nợ nần nhiều quá, bây giờ nó trốn mất rồi. Thì để một thời gian nữa tôi kiếm tiền được thì tôi trả các anh. Không được. Bây giờ tôi vào trong nhà bà xem có gì giá trị, tôi sẽ lấy trước. Còn bà muốn làm nào thì làm. Đi vào nhà xem có gì không. Tôi xin các anh. Tôi xin các anh, nhà tôi không có gì đâu. Tôi xin các anh. Mày tìm có cái gì đáng giá không? Chắc nhà có mỗi cái này đáng tiền thôi. Bên này cho tao. Đi. Tôi xin các anh, tôi không muốn cái này thôi để tôi. Xin các anh. Thôi các anh ơi, tôi xin các anh, đừng lấy đồ của tôi. Các anh ơi, tôi không muốn lấy đồ của tôi. Khổ thân Tiểu Lạc con tôi, sao nó lại dại dột thế, nó lại nhảy cầu. Bây giờ mình phải đi tìm nó thôi.
Vâng vâng. Còn là vì sao? Còn là anh Tiểu Lạc ơi, Tiểu Lạc ơi, con ở đâu con ơi? Tiểu Lạc ơi, Tiểu Lạc ơi, con ở đâu con ơi? Tiểu Lạc ơi, Tiểu Lạc con ở đâu con ơi? Mẹ đi tìm con này con ơi. Tiểu Lạc ơi, con ở đâu con ơi? Mẹ đi tìm con này con ơi. Nhét thế này con không biết con mẹ ở đâu. Nhét thế này không biết con tôi bây giờ ở đâu. Trời ơi, con ơi, mẹ tìm con mấy ngày không thấy con ở đâu. Tiểu Lạc ơi, Tiểu Lạc ơi. Cậu Thái bảo con bé nó nhảy cầu rồi, không biết là ở cầu nào. Của những nước hẹp chỉ có thể do chúng ta tự gánh chịu. Được, chúng tôi biết rồi. Như vậy của ngài đấy. Ba con một thế. Con tiền một cân này. Con không hai. Một cân ạ. Cũng chỉ được 3 cân. Em thấy đang được Được 3 cân. Để 2 quả thôi. Đây được rồi, cái này là được xả được này. Nó về cô ạ. Xả đấy ạ. Nó mang về đây, nó mang về đây. Tưởng cây nhà nó đem đi làm mấy. Nó còn 3 quả này lấy nó đây. Cho vào. Không ai nè. Nó là một về rồi nhà cháu nhà.
Không ngờ bọn này lại tìm đến nhà bố mẹ mình rồi. Này mình lấy xe đi.
Tôi chào anh, tôi đi thu hoạch về rồi ạ. Cô về rồi à? Cô đưa gùi cho tôi cất đi, cô ra rửa chân tay vào để ăn cơm. Cô ngồi đi. Vâng ạ. Xin. Đây cô ăn đi. Vâng ạ. Đấy, hôm nay cô đi thu hoạch thế nào? Hôm nay tôi thu hoạch được rất nhiều cam đẹp nên bán cũng rất nhanh hết ạ. Thế sao cô đi về muộn vậy? Tôi thấy cô về muộn nên là tôi chủ động nấu đồ ăn sớm. Vâng ạ. Hôm nay trên đường về tôi có ghé qua nhà tôi một lúc nhưng tôi chỉ dám đứng nhìn từ xa nên tôi về hơi muộn. Thì ra là vậy. Chắc là do cô xa nhà vài hôm rồi nên cô cũng nhớ nhà, phải không? Thôi, không nhắc đến chuyện này nữa. Tôi với cô cùng ăn đi cho nóng. Vâng ạ. Cô ăn đi. Tôi nấu có vừa không? Dạ có. Cô ăn nhiều vào nhé. Cô ăn thêm đỗ này. Đỗ ở vườn tôi nấu ngon lắm. Vâng ạ. Cô Tiểu Lạc hôm nay dậy sớm vậy? Vâng ạ. Cô lại định đi đâu à? Hôm nay tôi định đi thu hoạch ổi nên tôi dậy sớm một chút ạ. Tôi có pha ấm trà rồi, anh uống đi cho nóng ạ. Cho tôi xin một cốc. Tôi mời anh. Tôi cảm ơn. Trà ngon lắm, cô cùng uống đi. Vâng ạ. Thế cô có cần tôi đi cùng cô không? Dạ không cần ạ, tôi đi một mình cũng được. Anh có bận việc gì thì anh cứ làm việc của anh đi ạ. Vậy cô đi một mình cẩn thận, đừng về muộn như hôm trước nữa. Vâng ạ. Tôi sẽ ở lại trang trại, tôi làm một số việc ở trang trại. Vâng. Vậy bây giờ tôi xin phép anh tôi đi luôn cho sớm ạ. Vậy cô đi đi.
Ra.
nóng này thôi. Đấy, nhà tình cũ à?
Không ổi cô. 20.000 một cân ạ. Mày thích nó cũng phải là Cái đó này. Em mình cân quả này đây, anh chị đừng cái đó. Cho nó quay. Để ăn một quả lấy một quả thôi. Cân đi. 4 lạng 4 lạng 8.000. Ok, đây đây kia. Dín 2 cân. Cô kiếm tiền lẻ bán đấy cháu ạ. Nhiều quá rồi thì lẻ chứ xăng ra sẽ luôn đấy. Một cân một. Cho tiền lẻ. Quay tao đánh cho mày đấy. Quả nào ngon. Mấy quả bác sĩ chanh này mày ăn nó không kinh nghiệm chua. Được chưa? Ăn đây. Nếm ăn.
Bác ơi mua ổi đi ạ. Khoảng bao nhiêu một cân? 20.000 một cân ạ. Mấy con vừa mua mai này. Có 2 quả thôi. Được bao nhiêu thì được. 2 quả được 10. À, hơn nữa. Bao nhiêu cũng được. Lúc nãy một quả đã 18. Cái này ăn có đeo cân cân ạ. Đấy là 6 lạng. Cái này mình. Rồi ạ. Cảm ơn. Mai là chết rồi đấy. Xem. Cái quả đấy á. Mà giòn. Đấy mà được. Nào cũng giòn. Đây lớn đấy. Nó hơi xanh xanh ăn độc rồi. Vàng. Bao quả này quả 20.000. Đấy. Đây chết đây rồi này. Ủa đây đặt lâu rồi. Kín lại. Ăn đi. Em vừa mua chị vừa mua tét đâu mà tét tao vừa ăn đấy không phải tét đâu, không phải nó tét đâu. Phải đến 15.000. Đúng rồi em tét. Ăn được. Ăn đi. Tí để cho mặt đấy. Đây rồi. Chó nhìn. Cảm ơn ạ. Xinh. Chó như là nào? Tí phấn xoàn và nhìn cũng ngon nhỉ. Phải hơi phải cay. Đã xong rồi. Gần gần mơ 2 rồi. Tôi cho lấy 1 cân. Lấy 20.000. Thằng mấy quả đấy lo để tao mua đó. Nặng. Không phải là cầm lợp của mày. Thế. Mua thôi. Coi cháu trả cân.
Chào anh, tôi mới đi thu hoạch ổi về ạ. Cô Tiểu Lạc về rồi à? Vâng. Cô ngồi nghỉ ngơi uống nước này. Vâng ạ. Cô uống nước này. Vâng ạ. Hôm nay cô đi có mệt không? Dạ cũng bình thường thôi anh ạ. Vậy hôm nay cô bán có đắt hàng không? Hôm nay tôi bán cũng nhanh hết lắm anh ạ. Tôi có để lại một ít để tôi mang vào rửa rồi chúng ta cùng ăn nhé. Vậy cô đi rửa quả đi. Vâng ạ. Đây cô ngồi đi. Ồ, nhìn cũng khá ngon đấy, cô Tiểu Lạc nhỉ? Vâng ạ.
mời anh ăn thử ạ. Cô Tiểu Lạc cũng ăn đi. Vâng ạ. Ồ, ngon quá cô Tiểu Lạc. Vâng ạ. À đấy cô Tiểu Lạc này, hôm nay tôi ở nhà ấy, tôi cũng làm một cái hệ thống đèn ở khu vườn ấy, để tôi vào tôi bật cho cô xem nhé. Vâng ạ. Đấy, cô Tiểu Lạc xem có đẹp không? Dạ đẹp lắm anh ạ. Anh khéo tay thật đấy ạ. Không có gì đâu, những cái này thì nó cũng đơn giản với tôi thôi. Cô Tiểu Lạc cũng nốt đi. Vâng ạ. Anh quan thêm ổi đi ạ. Thật sự.
Cưới có mời đâu, em không mời nó đâu. Mời không đi nữa, đi còn dê chứ gì. Cao với đá ở đây. Giờ nó lại liên quan đến Thế thì em dừng lại để làm gì ta? đi. Hôm nọ là bắt đầu. Nó không lấy lòng cả. Không, chị mang về đi. Đâu rồi hả chị ơi? Vừa hết rồi, nó hai ăn được một cân khoản rồi. Mình đến hành động cơ mà, sao mình tự ra cái hành không ta ác chứ không ta lâu thành đỏ. Về nếu mà em sát em được phải không? Không phải ăn làm cái món. Có ăn không người ta đâu biết ăn người ta lấy hành động cơ mà. Một năm người khác đây. Đổ rồi. Nhìn bên kia đấy à? Có xả không? Cái này nó còn non lắm, về đây mà lấy. Mà không ăn thử thì nó có đặc. Trong cái hạt rau nhắm lại chỗ này cây thành bên. Vâng. Nó có được đây cấp bé. Cho cái thành ra cũng lon. 5.000 thì tao có mua. Cái này non bán rẻ đi mà. Cả 5.000 một cân. Non đấy để lấy 4. Mấy quả cái này vào đi cái này. Có tiền nhân tôi chuột gái ơi. Cả 5.000 một cân ạ. Con tôi chuột xinh lung linh thế này. Anh mà đỡ được. Con lấy hết luôn. 5.000 một cân. Mấy quả này nó ao cà leo quá. Tôi bảo nó cái này 5.000. Tôi bảo không phải là cô 5.000 lấy không? Ta đang người ta đổ dưới này vừa rồi về thôi hết rồi đi.
Hình như con Tiểu Lạc sao nó lại xuất hiện ở đây nhỉ? Alo, có chuyện gì đây? Anh Thái à? Em nhìn thấy một con giống Tiểu Lạc lắm. Mày có chắc là nó không? Vậy mày bám theo nó đi. Không có gì về báo đại tao luôn nhá. Vâng. Để em đi theo dõi nó một đoạn. Alo, Alo anh Thái à? Em vừa thấy nó vào một cái căn nhà không biết nhà của ai. hiểu đúng là nó không? Đúng là nó rồi anh ạ. Vâng, để em theo dõi nó một lúc nữa. Cô về rồi à? Đấy, cô ngồi uống nước đi. Cô uống đi. Cảm ơn ạ. Hôm nay cô đi thu hoạch cái gì đấy? Hôm nay tôi đi thu hoạch được dưa chuột ở bên làng bên. Ở bên đó cũng có chợ nên tôi đem bán luôn ở chợ bên đấy anh ạ. À thế à? Vâng ạ. Chắc là dưa chuột mùa này ngon nên là chắc vẫn đông khách đúng không cô? Vâng ạ. Thế còn anh hôm nay ở nhà anh có làm được công việc gì không ạ? À, tôi có làm cái nhà vệ sinh ở đằng bên kia kìa, cô xem đi. Nhưng tôi vẫn chưa hoàn thiện xong cô Tiểu Lạc ạ, chắc phải một buổi sáng nữa mới xong được. Vâng ạ. Nó ở với một thằng đàn ông nào lạ lắm anh ạ. Thế mày về luôn đi. Để tao mày kéo người xuống đấy. Để nó xem con này nó chạy đâu. Thế mày luôn đi. Tôi thiết kế nhà vệ sinh cạnh nhà tắm cho tiện cô Tiểu Lạc ạ. Vâng ạ, tôi thấy như vậy cũng hợp lý. Ừ. Cô uống nước đi. À con này, tao tưởng mày mất tích rồi. Hóa ra mày lại trốn đi ở thằng đàn ông khác. Được, đã xem mày trốn đi đâu.
Cô Tiểu Lạc ra ăn sáng đi, tôi nấu xong rồi đấy. Vâng ạ. Tôi nấu xong thì để cô Tiểu Lạc ăn cho nóng. Vâng, cảm ơn anh ạ. Mời anh ăn sáng ạ. Được, cô ăn đi. À, hôm nay cô Tiểu Lạc có định đi đâu không? Dạ không, hôm nay tôi ở nhà thôi anh ạ. Anh có việc gì cần tôi giúp không? Vậy thì hôm nay cô không đi đâu thì cô hộ tôi làm mấy cái luống rau, rồi tôi làm nốt cái nhà vệ sinh còn dở hôm qua. Vâng ạ. Cô ăn xong rồi à? Vâng ạ. Anh ăn xong chưa? Cô ăn xong rồi. Vậy để tôi dọn luôn giúp anh nhé. Cô giúp tôi.
Cô làm xong rồi à? Vâng ạ. Cô vào ngồi uống nước đi. Cô có mệt không? Dạ không ạ. Anh uống nước đi. Vâng ạ. Anh cứ ngồi đây nhé, để tôi vào cất cuốc với cả bật hệ thống tưới nước. Cô đi đi. Cô Tiểu Lạc lại định đi đâu à? Anh cứ ngồi nghỉ ngơi uống nước nhé, tôi đi ra chợ mua một chút đồ ạ. Thế cô đi đi. Vâng. Cô nhớ về sớm nhá. Vâng ạ. Đâu, nhà nó chỗ nào? Đây nhà nó trong này anh ạ. Đây nhà nó đây anh ạ. À, con này tôi ở trong này kỹ đấy. Làm tao mấy ngày hôm nay tìm. Các anh là ai mà sao vào nhà tôi? Mày đâu có Tiểu Lạc ở đâu? Tiểu Lạc đâu? Các anh nhầm rồi, ở đây không có ai tên là Tiểu Lạc cả. Mày đừng có giấu. Đây anh ạ. Mày xem đi, có đúng là nó không? À, thì ra là cô gái đấy. Hôm trước tôi cứu cô ấy ở một hôm rồi cô ấy rời đi rồi. Mày đừng có giấu. Hai mày lục soát hết cái nhà cho tao. Các anh làm cái này là phạm pháp đấy. Luật pháp cái gì? Ở đây tao là luật. Để ý mà tao cho nó đi tìm.
Mày có thấy nó ở đâu không? Tao không thấy đâu. Không thấy nó ở đâu đâu anh ạ. Tốt nhất là mày đừng có giấu tao. Tao mà nhìn thấy nó ở đây thì mày biết như nào đấy. Tại sao anh lại tìm cô ấy giáo giết như vậy? Nhà nó nợ tao một khoản tiền lớn. Đây là một việc của mày. Mày chỉ cần biết thế thôi. Sao bọn chúng đã tìm được đến đây rồi? Thôi rồi, coi như hôm nay nó may mắn. Còn mày đừng để tao nhìn thấy nó ở đây. Mày đi về. Lại mất dấu nó rồi. Cay thật đấy. Thật là may, cô ấy vừa đi ra ngoài. Nếu không, ở nhà sẽ không biết có chuyện gì xảy ra với cô ấy. Mình phải làm sao bây giờ? Mình lại làm liên lụy đến anh ấy rồi. Cô Tuyết Lạc về rồi à? Dạ vâng ạ. Tôi nấu cơm xong rồi. Bây giờ tôi dọn ra chúng mình cùng ăn nhé. Vâng, để tôi phụ giúp anh ạ. Cô ngồi đi. Vâng ạ. Để tôi lấy cơm cho cô nhé. Cảm ơn ạ. Cô đi đâu vậy? Tôi đi ra chợ mua một ít đồ dùng cá nhân ạ. Rồi, mình cùng ăn đi. Để cô ăn đi. Cảm ơn ạ. À đây, cô ăn món này đi. Món này là món chả đậu tôi vừa làm đấy. Dạ vâng ạ. Chả đậu ngon lắm anh ạ. Vậy cô ăn nhiều vào nhé. Vâng ạ. Sao từ lúc cô đi về ấy, tôi thấy cô hơi buồn. Dạ không có gì đâu anh ạ. Vậy thôi, cô ăn đi rồi nghỉ ngơi sớm nhé. Vâng ạ. Cô ăn xong rồi à? Vâng ạ. Anh ăn xong chưa để tôi dọn luôn ạ? Tôi cũng xong rồi thôi. Tôi phụ cô dọn nhé. Vâng ạ.
Tôi thay quần áo xong rồi anh cũng đi tắm giặt thay quần áo đi ạ. Ừ. Vậy cô đi nghỉ ngơi sớm đi nhá. Vâng ạ. Mình ở đây sẽ mang lại sắc số cho anh ấy. Mình phải làm gì để giúp cô ấy bây giờ? Tìm nó một ngày không thấy nó ở đâu, nếu có này hệ gì thì mình không biết là sống như thế nào. Có thể lạc ngủ nước đi. Vâng ạ. Qua cô ngủ ngon không? Dạ cũng được ạ. Ừ. Tôi thấy sắc mặt của cô không được tốt, cô có chuyện gì à? Đã không có chuyện gì đâu ạ.
Vậy cô Tiểu Lạc hôm nay đừng có đi đâu cả. Cô ở nhà trong nhà giúp tôi. Vâng ạ. Tôi đi ra chợ tôi mua một chút đồ rồi tôi sẽ quay trở lại sớm. Vâng, vậy anh cứ đi đi ạ. Ừ. Vậy tôi đi nhé. Vâng. Cô ở nhà nhé. Vâng ạ. Nhớ là đừng có đi đâu đấy. Vâng ạ.
Từ nhà. Ôi, Ơi. Wow, cháu. em bao tiền đấy? Em trăm cháu ạ. Cô cho cháu cái này nhé. Cô sợ đi. Cô ca này được. Cầm lấy cô đi túi nhá. Vâng, vâng, cảm ơn. Trời cũng trở lạnh rồi, mình mua cho cô ấy cái áo để cô ấy đi sinh hoạt cho đỡ lạnh. Bà mua cho cháu không? Thế. Bà cũng không có ai mua cho bà như thế.
Tiểu Lạc ơi, tôi về rồi này. Cô Tiểu Lạc ơi. Cô Tiểu Lạc ơi. Cô đi đâu rồi? Cô Tiểu Lạc ơi. Cô Tiểu Lạc ơi. Anh Quân, khi anh đọc được những dòng này, có lẽ tôi đã rời khỏi trang trại, nơi đã từng là chốn bình yên nhất trong quãng đời nhiều giông bão của tôi. Tôi đã do dự rất lâu trước khi viết lá thư này, bởi tôi sợ rằng chỉ vài dòng chữ không thể nói hết được lòng biết ơn của tôi dành cho anh. Nếu có thể nói lời tạm biệt trực tiếp, có lẽ tôi đã không đủ can đảm. Cảm ơn anh vì đã cứu tôi vào lúc tôi tưởng như không còn đường quay đầu. Cảm ơn anh vì đã không hỏi quá nhiều, không phán xét, chỉ lặng lẽ cho tôi một mái nhà, một bữa cơm ấm, cho tôi cảm giác được tồn tại mà không phải sợ hãi. Những buổi sáng nghe tiếng gà gáy, những lúc anh làm việc ở trang trại, hay những lần anh dẫn tôi đi thu hoạch, tôi đã từng nghĩ giá như thời gian có thể dừng lại ở đây. Tôi rời đi không phải vì tôi quên ơn anh, mà vì tôi hiểu không thể mãi núp sau sự che chở của anh. Những gì anh đã làm cho tôi sẽ mang theo suốt quãng đời còn lại. Nếu không có anh, có lẽ sẽ không có Tiểu Lạc của ngày hôm nay. Nếu có một ngày nào đó tôi đủ mạnh mẽ để quay lại, tôi mong được gặp anh với một Tiểu Lạc khác, không còn sợ hãi, không còn chạy trốn. Còn đây là số tiền tôi dành dụm được từ những lần đi thu hoạch. Tôi muốn để lại cho anh thay cho lời cảm ơn vì đã cứu giúp tôi. Còn bây giờ, xin cho tôi được nói lời tạm biệt. Chúc anh luôn bình an với cuộc sống ở trang trại này. Tiểu Lạc. Sao cô ấy lại bỏ đi vào lúc này? Bọn chúng vẫn đang tìm cô ấy ở bên ngoài. Không được, mình phải đi tìm cô ấy ngay đi. Con về rồi à con ơi? Lạc ơi, con quay về nhà với mẹ đi con ơi. Tiểu Lạc ơi, con đi đâu đây? Con đừng đi con ơi.
Con ở nhà với mẹ con ơi. Con ơi. Con đừng đi con ơi. Con ở nhà với mẹ con ơi. Mẹ biết lỗi rồi. Con ơi. Con đứng lại đi con ơi. Có làm sao không? Không sao đâu, con về với mẹ thì tốt rồi. Con về với mẹ, mẹ thương lắm. Con về mẹ thương lắm. Ôi trời ơi. Con về nhà mẹ đi con. Về nhà mẹ. Con mẹ ngon đấy. Ủa mẹ, con đi ở đâu mà bây giờ thì con gầy thế này đi. Con mẹ gầy thế này, mẹ tìm con mãi không thấy con ở đâu. Con mẹ gầy thành sao quá. Rồi cậu Thái bảo con nhảy cầu, mẹ đi tìm con mấy ngày trời mà không thấy con. Bây giờ ông trời cho mẹ, con với mẹ quay lại mừng quá rồi con ạ. Con không sao đâu mẹ, con được một người tốt cứu. Nhưng bây giờ con không thể ở đấy được nữa. Bọn chúng đã tìm đến đấy rồi. Thế thì con về nhà mẹ nhá. Con về nhà ở đây mẹ nhá. Kể cả mẹ con mình nghèo khó cũng sống ở với nhau được con ạ. Con không thể ở đây được đâu mẹ ạ. Bọn chúng sẽ tìm đến đây đấy. Con sẽ đi kiếm tiền để trả nợ cho mẹ. Con yên tâm con ạ. Bố đã đi vào rừng để kiếm tiền để trả nợ cho gia đình mình con ạ. Con không phải đi đâu nữa. Con về đây thì mẹ cho ở đây đó. Mẹ có chuyện này muốn nói với con. Không biết là nên nói với con không. Mẹ áy náy lắm con ạ. Mẹ có chuyện gì mẹ cứ nói đi ạ. Không sao đâu. Thực ra con không phải con đẻ của mẹ. Không biết là nhà mẹ thì ở trên đồi ấy. Xong thì sáng dậy thì mẹ ngủ dậy đã thấy con ở cửa rồi. Không biết là ai đem con đến đặt ở cửa ấy con ạ. Vậy tại sao bây giờ mẹ mới nói cho con nhé? Mẹ tại vì mẹ không muốn cho con biết cái sự thật này con ạ. Mẹ coi con như con đẻ của mẹ ấy. Mẹ cũng chẳng có ai. Mẹ chẳng có ai thì mẹ thấy con như thế mẹ cũng muốn cho con rời xa mẹ. Vậy là vì con là con nuôi nên bố mẹ mới gả con cho thằng đó để trừ nợ phải không? Không phải đâu con ạ. Nên cái thằng con của mẹ nó chơi bời, nó nợ nần nhiều quá thì xong gán con cho cậu Thái lúc nào mẹ không biết con ạ. Không phải mẹ đâu. Mẹ thương con còn chưa hết. Vậy mà con cứ tưởng bố mẹ nỡ bán con cho cậu ta. Bây giờ thì con đã hiểu rồi. Nhưng bây giờ con cũng không thể ở đây được nữa. Con sẽ đi ra ngoài kiếm tiền. Con vẫn sẽ gửi tiền về cho bố mẹ để trả nợ cho cậu ta. Mẹ khổ cho con quá con ạ. Con mà làm con nuôi nhưng mà con lại giúp đỡ mẹ thế này thì lại đi kiếm tiền về cho mẹ trả nợ cho cậu ta. Vất vả cho con. Thôi bây giờ con phải đi luôn đây. Con không thể ở đây lâu được đâu. Bọn chúng sẽ tìm đến đây phá đến mẹ. Con ở đây ở lại với mẹ. Bố mẹ ở lại hãy giữ sức khỏe nhé.
Con đi về mẹ nhá. Con ơi, con ở lại mẹ một lúc nữa đã. Con ơi. Không biết cô ấy đã đi đâu mà mình đi tìm không thấy. Một thân một mình, con gái không biết ra ngoài kia sẽ gặp được vấn đề gì. Số tiền này mình sẽ giữ hộ cô ấy. Ở đây có một căn nhà bỏ không. Chắc hôm nay mình sẽ nghỉ tạm lại ở đây.